Cập nhật căng thẳng chào lửa Đông Âu, Nga nói xem xung đột ở Ukraine là cuộc chiến sống còn của nước này với phương Tây. Bộ trưởng Quốc phòng Anh cảnh báo ông Putin sẽ không dừng lại. Thủ tướng Hungary nói rằng châu Âu mất độc lập, năng lực kinh tế và quân sự vì xung đột Ukraine. Tại sao? Có phải Đức suy yếu khả năng phòng vệ khi tập trung hỗ trợ quân sự cho Ukraine? Nga nói phương Tây luôn ảo tưởng đánh bại cường quốc hạt nhân. Đáng chú ý, Moscow cáo buộc Ukraine chuẩn bị tấn công vùng lãnh thổ ly khai của Moldova, thực hư ra sao? Một số tin tức đáng chú ý khác, thị trưởng Seoul cho rằng Hàn Quốc nên để ngỏ khả năng trang bị vũ khí hạt nhân. Brazil ngừng xuất khẩu thịt bò sang Trung Quốc do phát hiện ca bệnh bò điên. Tỷ lệ sinh Hàn Quốc lại giảm kỷ lục. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế cập nhật diễn biến ở chảo lửa Ukraine cùng nhiều tin tức đáng chú ý khác trên thế giới. Thưa quý vị, chiến trường Đông Âu ngày một sôi sục và có thể lan rộng bất cứ lúc nào với việc cả Nga và phương Tây đều nêu những thông điệp răn đe vô cùng cứng rắn gần đây. Mới đây, trong một phiên họp đặc biệt về Ukraine tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, Đại sứ Nga Vasily Nebenzia đã cáo buộc phương Tây cố tình dọn đường để Ukraine chiến đấu với Nga trong nhiều năm. Thông tin trên được TASS đăng tải hôm 23 tháng 2. Cụ thể, ông Nebenzia nói, Mỹ và châu Âu đã đồng lõa và dung túng, trang bị vũ khí liên tục cho Ukraine. Nhờ đó, Kyiv nêu quyết tâm loại bỏ mọi thứ liên quan đến Nga bằng mọi giá. Vị đại sứ nói tiếp, ở một đất nước mà tiếng Nga là tiếng mẹ đẻ của đa số dân chúng trong nhiều thế kỷ, cùng với nền văn hóa thống nhất với xứ Bạch Dương, thì việc loại bỏ mọi thứ liên quan đến Nga về cơ bản có nghĩa là phá hoại nền tảng thống nhất của xã hội, áp đặt mô hình chống lại Moscow. Chưa dừng lại ở đó, ông Nebenzia còn nhấn mạnh rằng Nga xem tình hình ở Ukraine hiện nay là cuộc chiến sinh tồn với tập thể phương Tây. Đại sứ nói Moscow xác định những gì đang diễn ra hiện nay là một cuộc chiến với phương Tây vì sự sống còn và tương lai của đất nước và vì bản sắc của Nga. Nhà ngoại giao cũng chỉ ra rằng phương Tây đã thực hiện kế hoạch bóp nghẹt Nga kể từ năm 2014. Ukraine chỉ là một lá bài trong âm mưu của Mỹ và đồng minh. Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace mới đây cảnh báo xung đột ở Ukraine có thể kéo dài thêm một năm nữa. Theo ông, Nga không chỉ coi thường cuộc sống của người dân Ukraine mà cả chính những người lính của họ. Chắc chắn Kiev và phương Tây có thể giành được thắng lợi. Thông tin trên được The Guardian đăng tải hôm 23 tháng 2. Nhắc đến Tổng thống Putin, ông Wallace nói rằng đã có nhiều binh lính xứ Bạch Dương bị thương hoặc thiệt mạng do những tính toán sai lầm và màn gây hấn thảm khốc của Tổng thống Putin. Khi đã vượt qua ranh giới và không có chút tiếc thương cho sự hy sinh của quân đội nước mình, thì tôi nghĩ ông ấy sẽ không dừng lại. Chia sẻ với đài phát thanh LBC, Bộ trưởng Quốc phòng Anh cũng nói rằng các nước NATO có thể trao tiêm kích cho Ukraine và lưu ý thêm, cuộc chiến hiện tại không phải là xung đột của NATO. Ông Wallace nói, tôi nghĩ rằng đã có cuộc thảo luận liên quan đến việc một quốc gia Đông Âu cấp máy bay MiG-29 cho Ukraine. Các nước thành viên của NATO có khả năng cung cấp các thiết bị cho không quân của Kyiv hoặc máy bay MiG-29. TASS đưa tin hôm 23 tháng 2, phát biểu trong một cuộc họp với các nhà lập pháp thuộc Liên minh cầm quyền ở Balatonfur, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán nói rằng châu Âu đã mất đi sự độc lập cũng như sức mạnh kinh tế và quân sự do cuộc xung đột ở Ukraine. Mỹ đã dùng lục địa già để tư lợi. Truyền thông Hungary Magyar Nemzet đưa tin, ông Orbán đã nhận định rằng châu Âu đang ngày càng suy yếu vì chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đã dùng Brussels để đem lại lợi ích cho Washington và khiến lợi ích của châu Âu bị tổn hại. Cơn sóng thần trừng phạt đang phá hủy nền kinh tế EU, trong khi Mỹ không bị ảnh hưởng do nguồn năng lượng giá rẻ. Thủ tướng Hungary cũng chỉ ra rằng năng lực quân sự của EU đang ngày càng yếu đi do các nước đã gửi một phần đáng kể vũ khí của mình tới Ukraine, trong khi không thể kịp thời bổ sung phần thiếu hụt trong kho dự trữ. Theo ông Orbán, châu Âu đã mất đi sự độc lập cũng như sức mạnh kinh tế và quân sự trong vòng chưa đầy một năm. Ông cho rằng trước thực trạng trên, Hungary phải ưu tiên bảo vệ lợi ích của đất nước, cố gắng thoát khỏi tình huống tự trói mình và trở nên mạnh mẽ hơn. Để đạt được điều đó, Budapest quyết duy trì độc lập chính trị và không can thiệp vào xung đột ở Ukraine. Thưa quý vị, Đức là một trong những nước tài trợ quân sự nhiều nhất cho Ukraine trong thời gian qua. Giám đốc điều hành một nhà máy sản xuất các bộ phận cho xe tăng Leopard 2 cảnh báo rằng việc Berlin tập trung vào viện trợ cho Kiev sẽ tạo ra lỗ hổng phòng thủ cho chính nước này.
Ghi nhận của Sky News tại một vùng ngoại ô yên tĩnh ở Rhea Hamburg, các phóng viên đã có dịp quan sát một phần nhỏ trong cỗ máy chiến tranh của Đức. Nhà máy của Vincarion chuyên sản xuất các bộ phận trang bị cho vũ khí, bao gồm cả xe tăng Leopard 2 theo yêu cầu. Khi Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố mở rộng quy mô sản xuất vũ khí của mình, Vincarion đã cảnh báo Đức không thể làm điều tương tự. Tiến sĩ Stefan Stezen, giám đốc điều hành của Vincarion, chia sẻ, đối với tôi, điều đáng lo ngại là Đức đang tặng 14 xe tăng Leopard 2 cho Ukraine, nhưng chưa đặt mua thêm một chiếc nào. Đức là một trong những nhà tài trợ quân sự lớn nhất cho Ukraine. Cùng với cam kết gửi Leopard, nước này cũng đã dỡ bỏ các hạn chế đối với các đồng minh để họ có thể làm điều tương tự. Tại Hội nghị An ninh Munich, Thủ tướng Đức kêu gọi các đối tác gửi xe tăng của họ ngay lập tức. Ông cũng tuyên bố sẽ củng cố lực lượng vũ trang của Berlin. Năm ngoái, trong một quyết định mang tính bước ngoặt lịch sử, Đức đã công bố nguồn quỹ đặc biệt trị giá 100 tỷ euro để nâng cấp quân đội. Tuy nhiên, sau một năm sau khi xung đột Ukraine nổ ra, có nhiều ý kiến chỉ trích rằng khoản tiền nói trên đã không được chi tiêu một cách hiệu quả. Các lực lượng vũ trang vốn đã cạn kiệt nguồn lực, nay lại càng bị đẩy vào tình thế tồi tệ hơn. Tiến sĩ Stenzen nói, chúng tôi đang cạn kiệt sức lực sau những đóng góp cho quân đội Ukraine. Cho đến nay, không có nỗ lực bổ sung nào, quân đội Đức đang ngày càng yếu đi. Theo ông, ngay cả khi Đức bắt đầu đặt hàng xe tăng Leopard 2 ngày hôm nay, cũng phải mất 2 năm sau, quân đội mới nhận được hàng. Điều đó có nghĩa là kho vũ khí của Đức đang có nhiều lỗ hổng do không thể nhanh chóng lấp đầy. Theo ông Stenzen, đây là vấn đề nghiêm trọng. Miễn là cuộc xung đột ở Ukraine vẫn tiếp diễn, ai biết được nó có được kiểm soát hay không, vị tiến sĩ lưu ý. Kể từ khi chiến tranh lạnh kết thúc, quân đội Đức đã đối mặt với một vấn đề mang tính truyền thống là thiếu hụt ngân sách. Vài giờ sau khi Nga tấn công Ukraine, chỉ huy quân đội Đức đã nói rằng lực lượng nước này ít nhiều trắng tay. Bộ trưởng Quốc phòng Boris Pistorius đã hứa sẽ tiếp tục hỗ trợ Ukraine, tăng cường đầu tư vào các lực lượng vũ trang và kêu gọi chính phủ chi ngân sách để mua vũ khí. Tuy nhiên, hệ thống mua sắm quan liêu và chậm chạp đã khiến chính quyền nhận về không ít chỉ trích. Thưa quý vị, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Mikhail Galuzhin gần đây tiếp tục gióng lên hồi chuông đỏ rằng việc phương Tây cấp vũ khí cho Kiev chắc chắn sẽ khiến xung đột ở Ukraine leo thang. Cụ thể, ông Galuzhin nói hiện tại khả năng nối lại các cuộc đàm phán hoàn toàn phụ thuộc vào việc Ukraine và phương Tây có đánh giá các sự kiện địa chính trị hiện nay một cách thực tế hay không. Ông cảnh báo việc Mỹ và các nước NATO khác tiếp tục mở rộng quy mô cấp vũ khí cho Ukraine chắc chắn sẽ khiến xung đột leo thang. Trước đó, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã tuyên bố rằng Điện Kremlin vẫn sẵn sàng đàm phán về vấn đề khủng hoảng Ukraine. Ông nói thêm rằng Moscow sẵn sàng lắng nghe các đối tác phương Tây nếu họ đề xuất tổ chức một cuộc đối thoại, trong đó quan tâm đến lợi ích của Nga. Phát biểu trong cuộc họp trước Đại hội đồng Liên Hợp Quốc hôm 22 tháng 2, Đại sứ Nga Vasily Nebenzia đã nói rằng các cuộc đàm phán giải quyết khủng hoảng Ukraine nên được tổ chức giữa Nga với Mỹ thay vì với Ukraine. Ông cũng khẳng định các đối thủ của Nga vẫn chưa hết ảo tưởng đánh bại một cường quốc hạt nhân. Dù vậy, Moscow vẫn sẵn sàng tìm kiếm một giải pháp ngoại giao phù hợp. Ông Nebenzia lưu ý, căng thẳng giữa Nga và Ukraine có thể leo thang thành cuộc đối đầu trực tiếp giữa Nga và NATO và gây ra hậu quả đáng sợ cho toàn nhân loại. Do đó, nhiệm vụ giải quyết các bất đồng hiện nay không phải là giữa Moscow và Kyiv, mà trên hết là giữa Nga và tập thể phương Tây. Vốn dĩ Washington đang là bên chống lưng cho Kiev. Nga tái khẳng định, chúng tôi sẵn sàng tìm kiếm giải pháp ngoại giao nghiêm túc và lâu dài cho cuộc khủng hoảng này. Nhà ngoại giao lý giải thêm, các đối thủ của Nga vẫn chưa hết ảo tưởng đánh bại một cường quốc hạt nhân. Đây là lý do tại sao Moscow phải dùng vũ lực và buộc phải khởi động chiến sự đặc biệt một năm trước. Bất chấp ánh nhìn khó chịu từ phía Nga, thời gian qua phương Tây vẫn liên tục cấp vũ khí tiên tiến cho Ukraine. Tuy nhiên, Mỹ và các đồng minh vẫn chưa trao tiêm kích cho Kiev, do lo ngại nước này dùng chúng để tấn công lãnh thổ Nga. Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba mới đây đã lên tiếng trấn an các đối tác của mình. Chia sẻ với Sky News tại Liên Hợp Quốc, ông Kuleba nói rằng Ukraine cần máy bay phản lực để kết thúc xung đột và đẩy lùi Nga ra khỏi biên giới phía đông. Chúng tôi đang dùng vũ khí được viện trợ để tấn công lực lượng Nga ở các khu vực mà Moscow kiểm soát trái phép, vị ngoại trưởng nhấn mạnh. Khi được hỏi liệu ông có thể đảm bảo rằng Ukraine sẽ không dùng tiêm kích của phương Tây cũng như các vũ khí tầm xa khác để ném bom vào sâu lãnh thổ Nga hay không, ông Kuleba khẳng định chúng tôi có thể đảm bảo sẽ chỉ dùng vũ khí được viện trợ để giải phóng lãnh thổ Ukraine. Theo Sky News, các quốc gia phương Tây vẫn không sẵn lòng cung cấp cho Kiev các máy bay phản lực bất chấp lợi thế rõ ràng mà chúng mang lại, do lo ngại xung đột sẽ vượt ngoài biên giới Ukraine.
Tuần này, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã cảnh báo việc phương Tây triển khai vũ khí tầm xa sẽ tạo ra lý do hợp lý để Moscow thổi bùng xung đột khỏi lãnh thổ Ukraine. Thưa quý vị, hôm 23 tháng 2, mọi sự chú ý đã hướng về New York, nơi 193 quốc gia thành viên của Liên Hợp Quốc tập trung bỏ phiếu khẩn tại Đại hội đồng. Phiên họp đặc biệt này kết thúc bằng một cuộc bỏ phiếu cho nghị quyết, nhấn mạnh tính cấp bách của việc kêu gọi tìm kiếm nền hòa bình lâu dài ở Ukraine. Văn bản nghị quyết nói trên do Ukraine soạn thảo sau khi tham vấn với các đồng minh. Theo các nhà ngoại giao phương Tây, nghị quyết dự kiến kêu gọi xây dựng một nền hòa bình toàn diện, công bằng và lâu dài, phù hợp với các nguyên tắc của Hiến chương Liên Hợp Quốc. Ông Kuleba nói, vấn đề là cuộc chiến này không hề bình đẳng. Một bên hiếu chiến, một bên là nạn nhân. Tôi hiểu rằng vẫn còn một số quốc gia không muốn đứng về phía Ukraine vì nhiều lý do. Tuy nhiên, vấn đề không nằm ở đó. Điều quan trọng là các bên cần phải đứng về phía Hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế. Đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc Linda Thomas-Greenfield nói rằng, một năm trước, Nga đã phát động chiến dịch quân sự toàn diện một cách bất hợp pháp vào Ukraine. Tổng thống Putin đã chọn xung đột. Đây là một cuộc tấn công vô cớ vào Ukraine, nhưng cũng là cuộc tấn công vào Liên Hợp Quốc. Bằng kết luận, cuộc bỏ phiếu này sẽ đi vào lịch sử. Nhân dịp một năm xung đột nổ ra, chúng ta sẽ thấy được quan điểm của các nước về vấn đề hòa bình ở Ukraine. Tổng thư ký Antonio Guterres đã nói trước Đại hội đồng rằng những mối đe dọa sử dụng vũ khí hạt nhân của Moscow là hoàn toàn không thể chấp nhận được. Theo The Guardian, mặc dù các nghị quyết của Đại hội đồng không mang tính ràng buộc, nhưng chúng mang rất nhiều trọng lượng chính trị. NHK đưa tin hôm 23 tháng 2, Mỹ mới đây tiếp tục bày tỏ quan ngại sâu sắc về việc Trung Quốc có thể hỗ trợ quân đội Nga trong cuộc xung đột ở Ukraine. Phía Washington một lần nữa cảnh báo nếu Bắc Kinh thật sự yểm trợ Moscow, quan hệ giữa Mỹ-Trung sẽ bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Trợ lý Ngoại trưởng Hoa Kỳ phụ trách các vấn đề Đông Á và Thái Bình Dương Daniel Kritenbrink đã đưa ra thông điệp trên trong một cuộc họp báo với các phóng viên hôm 22 tháng 2. Tuyên bố trên được ông đưa ra sau khi nhà ngoại giao hàng đầu của Trung Quốc Vương Nghị hội đàm với Tổng thống Vladimir Putin và Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tại Moscow vào cùng ngày. Ông Kritenbrink đã chỉ trích Trung Quốc hành động mâu thuẫn trên trường quốc tế, đặc biệt là sau khi Bắc Kinh thông báo sẽ đưa ra kế hoạch công bố tài liệu vạch ra giải pháp chính trị cho khủng hoảng Ukraine. Quan chức Mỹ cho biết, mặc dù Trung Quốc luôn thể hiện ủng hộ hòa bình, nhưng thực chất họ lại đang đứng về phía Nga và dần tiến gần đến quyết định cung cấp hỗ trợ quân sự cho Moscow. Ông Kritenbrink lưu ý, Mỹ đã truyền đạt rõ ràng tới Trung Quốc rằng nếu nước này cung cấp vũ khí sát thương cho Nga và giúp Moscow trốn tránh các lệnh trừng phạt, điều đó sẽ ảnh hưởng xấu quan hệ Mỹ-Trung. Chia sẻ với The Guardian với điều kiện giấu tên, một quan chức cấp cao của Ukraine cho biết chính phủ Trung Quốc không tham khảo ý kiến của Kiev khi chuẩn bị kế hoạch hòa bình hướng đến chấm dứt xung đột ở Đông Âu. Phát biểu trước các phóng viên của The Guardian và AFP vào hôm 23 tháng 2, quan chức Ukraine khẳng định Trung Quốc đã không tham khảo ý kiến của Ukraine. Bắc Kinh đã hứa sẽ công bố giải pháp chính trị cho xung đột ở Ukraine trong tuần này, đúng dịp kỷ niệm 1 năm ngày Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt vào hôm 24 tháng 2. Theo Thời báo Hoàn Cầu, cơ quan ngôn luận Đảng Cộng sản Trung Quốc, Bắc Kinh đang nỗ lực hết sức để làm trung gian cho cuộc xung đột phức tạp và ngày càng có dấu hiệu gia tăng giữa Nga và Ukraine. Các nhà phân tích Trung Quốc bình luận, Bắc Kinh sẽ cố gắng làm trung gian hòa giải. Tuy nhiên, liệu kế hoạch hòa bình có hiệu quả hay không, điều đó phụ thuộc vào cả hai bên tham chiến. Thời báo Hoàn Cầu lưu ý rằng Kiev bị ảnh hưởng sâu sắc bởi Washington và không quan tâm đến việc đạt được lệnh ngừng bắn ngay lập tức. Phương Tây chỉ muốn kéo dài xung đột để làm suy yếu Moscow và thay đổi hiện trạng bằng vũ lực. Diễn biến trên thực sự khó thúc đẩy công thức hòa bình khả thi cho Nga và Ukraine. Hòa bình chỉ đạt được khi một bên hứng chịu thương vong nặng nề và phải thay đổi lập trường. Thưa quý vị, CNN hôm 23 tháng 2 bình luận, thời gian qua Bắc Kinh đã giúp Moscow đáng kể trong nỗ lực giảm tác động từ việc bị cô lập khỏi hệ thống tài chính toàn cầu. Dưới đây là 3 cách mà Trung Quốc hỗ trợ nền kinh tế Nga theo CNN. Trung Quốc có thể hỗ trợ Nga theo 3 cách. Thứ nhất là mua năng lượng của Nga. Theo số liệu của Hải quan Trung Quốc, tổng thương mại giữa Trung Quốc và Nga đạt mức cao kỷ lục mới vào năm 2022, tăng 30% lên 190 tỷ đô la Mỹ. Đặc biệt, giao dịch năng lượng đã tăng lên rõ rệt kể từ khi xung đột ở Ukraine bắt đầu. Trung Quốc đã mua lượng dầu thô trị giá 50,6 tỷ đô la Mỹ từ Nga từ tháng 3 đến tháng 12, tăng 45% so với cùng kỳ năm trước. Nhập khẩu than tăng 54% lên 10 tỷ đô la Mỹ. Hợp đồng khí đốt tự nhiên bao gồm khí đốt đường ống và khí thiên nhiên hóa lỏng LNG tăng vọt 155% lên 9,6 tỷ đô la Mỹ. Thứ hai, Trung Quốc thay thế vị trí của các nhà cung cấp phương Tây. Cụ thể, Nga chi hàng tỷ đô la để mua máy móc, thiết bị điện tử, kim loại cơ bản, phương tiện,
tàu và máy bay từ Trung Quốc, như được nêu chi tiết trong báo cáo của Cơ quan Nghiên cứu Quốc hội Hoa Kỳ từ tháng 5 năm ngoái. Theo dữ liệu gần đây nhất từ công ty nghiên cứu Autostat của Nga, các thương hiệu xe hơi Trung Quốc, bao gồm Haven, Chery và Geely, cũng đã tăng thị phần từ 10% lên 38% trong một năm sau khi các thương hiệu phương Tây rút lui. Trong lĩnh vực điện tử tiêu dùng, các thương hiệu Trung Quốc chiếm khoảng 40% thị trường điện thoại thông minh vào cuối năm 2021. Một năm sau, họ gần như chiếm lĩnh ngành này với 95% thị phần, theo công ty nghiên cứu thị trường Counterpoint. Thứ ba, Trung Quốc cung cấp một giải pháp thay thế cho đồng đô la Mỹ sau khi một số ngân hàng Nga bị cắt khỏi hệ thống thanh toán quốc tế SWIFT. Nga đã bỏ đồng đô la để đổi lấy đồng nhân dân tệ của Trung Quốc. Các công ty Nga đã và đang sử dụng nhiều nhân dân tệ hơn để tạo thuận lợi cho việc gia tăng thương mại với Trung Quốc. Thị phần của đồng nhân dân tệ trên thị trường ngoại tệ của Nga đã tăng lên 48% vào tháng 11 năm 2022, từ mức dưới 1% vào tháng 1. Truyền thông Nga dẫn lời người đứng đầu sàn giao dịch Moscow cho biết. Thưa quý vị, khi cuộc xung đột bước sang năm thứ hai, đại sứ Ukraine tại Hàn Quốc Dmytro Ponomarenko tiếp tục hy vọng Seoul có thể hỗ trợ Kiev nhiều hơn, góp phần mang lại hòa bình lâu dài cho đất nước của ông, hãng thông tấn Yonhap của Hàn Quốc đưa tin hôm 23 tháng 2. Bộ Ngoại giao Hàn Quốc đã tổ chức sự kiện kỷ niệm một năm xung đột ở Ukraine nổ ra 24 tháng 2 năm 2022, 24 tháng 2 năm 2023. Ngoại trưởng Hàn Park Jin và các quan chức cấp cao khác đã tham gia. Phát biểu tại sự kiện, đại sứ Ukraine Ponomarenko đã thề quốc gia Đông Âu này sẽ chiến đấu cho đến khi khôi phục chủ quyền, đồng thời kêu gọi Seoul tăng cường hỗ trợ Kiev. Trước thông điệp của phía Ukraine, Ngoại trưởng Park không công khai ủng hộ Kiev chống lại Moscow, nhưng ông bày tỏ hy vọng rằng xung đột sẽ sớm kết thúc. Hãng tin Yonhap dẫn lời ông Park nói rằng, tôi xin gửi lời chia buồn chân thành tới cộng đồng người Ukraine ở Hàn Quốc với những nỗi đau thương ở quê nhà của họ. Ông cũng bày tỏ ngưỡng mộ lòng dũng cảm và sự hy sinh của người dân Ukraine. Ở diễn biến khác đáng chú ý, Bộ Quốc phòng Nga đã cảnh báo Kyiv đang lên kế hoạch hành động khiêu khích tại vùng lãnh thổ ly khai Transnistria trong tương lai gần với sự tham gia của quân đội chính quy Ukraine và các thành viên của tiểu đoàn Azov. Theo hãng thông tấn TASS, Bộ Quốc phòng Nga hôm 23 tháng 2 đã cảnh báo những thành viên phá hoại từ phía Ukraine có thể tạo ra một cuộc tấn công giả bằng cách mặc đồng phục của lực lượng vũ trang Liên bang Nga. Vốn dĩ một cuộc công kích của quân đội Nga từ phía Transnistria sẽ là cái cớ để Kiev phát động tấn công. Phía Moscow đang theo dõi chặt chẽ tình hình biên giới giữa Ukraine và Transnistria để sẵn sàng ứng phó bất kỳ biến động nào. Được biết, Transnistria là khu vực nằm giữa bờ đông sông Dniester của Moldova và giáp với biên giới Ukraine. Vùng lãnh thổ này tự xưng là Cộng hòa Moldova Pridnechovian với cờ riêng, hiến pháp riêng và có cả ngân hàng trung ương. Mặc dù tuyên bố độc lập nhưng cơ chế kinh tế xã hội của Transnistria vẫn phụ thuộc rất nhiều vào sự hỗ trợ của Liên bang Nga. Hãng tin Guardian cho hay, chính quyền Moldova đã lên tiếng bác bỏ thông tin mà Bộ Quốc phòng Nga vừa đưa ra, đồng thời kêu gọi Moscow nên bình tĩnh. Được biết, hồi đầu tháng, Tổng thống Maia Sandu đã cảnh báo Nga đang lên kế hoạch thúc đẩy cuộc đảo chính ở Moldova và tìm cách lôi kéo vùng ly khai Transnistria vào cuộc chiến sắp tới. Thưa quý vị, một ngày trước dịp kỷ niệm một năm xung đột giữa Nga và Ukraine nổ ra, thị trưởng Seoul Oh Se-hun, người được xem là ứng cử viên tiềm năng cho vị trí Tổng thống Hàn Quốc, đã nêu ra những nhận định đáng chú ý về năng lực quân sự của Seoul. Theo hãng thông tấn Yonhap, trong bài đăng trên Facebook hôm 23 tháng 2, thị trưởng Oh Se-hun cho rằng Hàn Quốc nên để ngỏ khả năng trang bị vũ khí hạt nhân. Ông Oh lý giải, Hàn Quốc nên rút ra bài học từ xung đột giữa Nga và Ukraine. Đó là minh chứng rõ ràng cho việc một quốc gia có vũ khí hạt nhân sẽ có ưu thế như thế nào so với một quốc gia phi hạt nhân. Vào năm ngoái, Nga có thể tấn công Ukraine một cách dễ dàng, trong khi Kiev chưa thể tiến quân vào khu vực nào của Moscow. Nếu Hàn Quốc xem xét sở hữu vũ khí hạt nhân, Triều Tiên và Trung Quốc sẽ cảm thấy áp lực. Tiếng nói của Seoul cũng sẽ có trọng lượng hơn trong các cuộc đàm phán, từ đây tăng cơ hội đạt mục tiêu phi hạt nhân hóa Triều Tiên, thị trưởng Oh nhận định. Ông nhấn mạnh rằng thật hư cấu khi hy vọng có được hòa bình mà không có quyền lực trong tay. Hàn Quốc vừa yêu cầu quân đội Hoa Kỳ cải chính tên gọi của vùng biển giữa bán đảo Triều Tiên và Nhật Bản, khu vực mà lực lượng hải quân của ba quốc gia vừa tiến hành cuộc tập trận chung trong tuần này. Bộ Quốc phòng Hàn Quốc hôm 22 tháng 2 cho hay.
Theo hãng thông tấn Yonhap, trong thông báo hôm 21 tháng 2, Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Hoa Kỳ chỉ sử dụng tên tiếng Nhật cho vùng biển tập trận với tên gọi Biển Nhật Bản, mặc dù Hàn Quốc gọi khu vực này là Biển Đông. Đại tá Lee Sung-jun, phát ngôn viên của Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc, cho biết Seoul thấy rằng Bộ Chỉ huy Quân sự Hoa Kỳ vẫn sử dụng cụm từ Biển Nhật Bản và chưa thay đổi. Phía Hàn đã yêu cầu Mỹ sửa lại lỗi sai trong bản thông báo. Được biết, trong thông cáo báo chí về cuộc tập trận ba bên vào tháng 10 năm ngoái, Bộ Chỉ huy Hoa Kỳ cũng viết tên vùng biển tập trận là Biển Nhật Bản. Sau đó, Mỹ phải sửa lại thành vùng biển giữa Hàn Quốc và Nhật Bản, theo yêu cầu từ phía Hàn Quốc. Liên quan đến vụ phi công người New Zealand bị phiến quân bắt cóc tại một khu rừng ở tỉnh Papua, Indonesia, mới đây tổ chức phiến quân đã tiếp tục tung các bức ảnh và video lên mạng xã hội để đặt điều kiện với chính phủ. Reuters hôm 23 tháng 2 đưa tin, theo nội dung video được công bố, Ejinut Kogoja, chỉ huy của Quân đội Giải phóng Quốc gia Tây Papua ly khai cho biết, phi công Philip Metren chỉ được trả tự do khi chính quyền Indonesia thừa nhận nền độc lập của khu vực Tây Papua. Phản hồi các câu hỏi của Reuters, Sebi Sambon, phát ngôn viên Quân đội Giải phóng Tây Papua, cho biết phi công Metren đang được đảm bảo an toàn và sinh hoạt bình thường. Theo các nhà phân tích, do với lãnh đạo các phong trào ly khai nhỏ có tổ chức lỏng lẻo trong những thập kỷ gần đây, Kogoja đang chỉ huy lực lượng Quân đội Giải phóng Tây Papua theo cách nguy hiểm hơn nhờ am hiểu truyền thông. Nhóm ly khai này sử dụng các kỹ thuật tiên tiến và xuất hiện nhiều hơn trên các phương tiện truyền thông với vai trò tích cực của Sebi Sambon, phát ngôn viên chính thức đảm trách hoạt động quan hệ công chúng của nhóm. Một số nhà phân tích cho rằng, với chiến lược hiện tại, nhóm ly khai này có điểm tương đồng với nhóm chiến binh nhà nước Hồi giáo. Caio Pamungkas, nhà nghiên cứu thuộc Cơ quan Nghiên cứu và Đổi mới Quốc gia cho biết, mạng xã hội đang giúp cho các lực lượng phiến quân phổ biến những thông điệp chống lại chính phủ. Mạng xã hội đang là công cụ có tác dụng ngược bởi rất khó đưa tin lên các phương tiện truyền thông chính thống của quốc gia. Tổ chức này đang cố gắng chứng minh sự hiện diện với thế giới. Việc Indonesia công nhận Quân đội Giải phóng Tây Papua là một nhóm cực đoan chứ không phải nhóm ly khai đã thúc đẩy tổ chức này hành động mạnh mẽ hơn, ông Pamungkas nhận định. Được biết, những người ly khai ở khu vực Papua đã tiến hành một cuộc đấu tranh giành độc lập cấp độ thấp từ năm 1969. Đến nay, ước tính có khoảng 500 người Papua tiếp tục nổi dậy với các hành động chống chính phủ. Sau video được phát từ lực lượng Quân đội Giải phóng Tây Papua, Bộ trưởng An ninh Indonesia tuyên bố sẽ đảm bảo phi công Meten được thả thông qua các cuộc đàm phán. Mặc dù vậy, Bộ trưởng An ninh không loại trừ khả năng chính phủ sẽ thực hiện những giải pháp khác. Reuters đưa tin hôm 23 tháng 2, chính phủ Anh đang có kế hoạch hỗ trợ chi phí năng lượng cho các doanh nghiệp tiêu thụ nhiều điện năng từ năm tới. Đây là một trong những nỗ lực của chính phủ nhằm giúp cho các doanh nghiệp của Anh nâng cao khả năng cạnh tranh trên thị trường quốc tế. Chính phủ Anh cho biết một số chi phí liên quan đến năng lượng tái tạo và năng lượng cơ sở sẽ được miễn trừ. Bên cạnh đó, chi phí khi doanh nghiệp kết nối lưới điện cũng được giảm bớt. Được biết, khoảng 300 doanh nghiệp sản xuất thép, kim loại, hóa chất và giấy với khoảng 400.000 nhân công lành nghề sẽ được hưởng lợi từ kế hoạch này. Chính phủ Anh cho biết sẽ nghiên cứu kỹ lưỡng và dự kiến triển khai kế hoạch từ mùa xuân năm 2024. Theo đó, chi phí của các doanh nghiệp sử dụng nhiều năng lượng ở Anh sẽ bằng với chi phí mà các doanh nghiệp khác trên thế giới đang chi trả. Theo ông Greg Steck, Tổng Giám đốc nhóm vận động hành lang của ngành thép Vương quốc Anh cho biết, giá của các sản phẩm trong ngành công nghiệp Anh đã mất tính cạnh tranh trong nhiều năm. Chúng tôi hoan nghênh thông báo mới, hy vọng ngành thép của Anh có thể tạo ra các sản phẩm có giá ngang bằng với các đối thủ châu Âu. Điều quan trọng là có thể cạnh tranh một cách bình đẳng trong ngắn hạn, khi thị trường thép ở khu vực châu Âu cũng như trên thế giới đang chứng kiến sự cạnh tranh vô cùng khốc liệt, ông Steck cho biết thêm. Đồng quan điểm, Bộ trưởng Thương mại và Kinh doanh của Anh, ông Kemi Badenoch cho biết, đây là quyết định đã được chính quyền xem xét kỹ lưỡng nhằm giúp các ngành công nghiệp chiến lược của đất nước như thép và hóa chất có thể nâng cao sức cạnh tranh trên thị trường thế giới. Ở diễn biến khác đáng chú ý, Bộ Nông nghiệp và Chăn nuôi Brazil hôm 22 tháng 2 cho biết nước này sẽ tạm ngừng xuất khẩu thịt bò sang Trung Quốc sau khi ghi nhận một trường hợp vật nuôi mắc bệnh bò điên ở bang Pará, phía bắc đất nước. Theo Reuters, quyết định tạm thời đình chỉ xuất khẩu nói trên được đưa ra tuân thủ theo hiệp ước về sức khỏe động vật mà Brazil và Trung Quốc đã thỏa thuận. Đây là một đòn giáng mạnh đối với nông dân Brazil vì Trung Quốc vốn là thị trường xuất khẩu thịt bò chính của Brazil. Bộ trưởng Carlos Favaro cho biết giới chức đang nhanh chóng điều tra và hứa đưa ra kết quả hoàn toàn minh bạch để tạo niềm tin cho người tiêu dùng Brazil và toàn cầu đối với chất lượng thịt của quốc gia Nam Mỹ này. Diễn biến trên xảy ra sau khi Cơ quan Bảo vệ Nông nghiệp ở bang Pará xác nhận một trường hợp con vật bị mắc bệnh bò điên, hay còn gọi là bệnh não xốp ở bò. Đơn vị trên thông tin thêm, các triệu chứng cho thấy đây là dạng bệnh bất thường, tự phát trong tự nhiên và không có nguy cơ lây lan cho đàn gia súc và con người.
Con vật bị bệnh thuộc đàn gia súc gồm 160 con ở phía đông nam bang Para. Các mẫu đã được gửi đến phòng thí nghiệm của Tổ chức Thú y Thế giới ở Alberta, Canada để xác nhận xem đó là dạng bệnh bò điên cổ điển hay là phiên bản bất thường. Vào năm 2021, 2 trường hợp mắc bệnh đã khiến hoạt động xuất khẩu thịt bò sang Trung Quốc bị đình chỉ hơn 3 tháng. Reuters dẫn dữ liệu cập nhật hôm 22 tháng 2 cho thấy tỷ lệ sinh của Hàn Quốc đã giảm xuống mức thấp kỷ lục. Đây là một cột mốc u ám khác cho quốc gia vốn có tỷ lệ sinh trên mỗi phụ nữ thấp nhất thế giới. Số liệu chính thức hàng năm từ cơ quan thống kê Hàn Quốc cho thấy số trẻ sơ sinh trung bình mà một phụ nữ Hàn Quốc sinh ra đã giảm xuống 0,78% vào năm 2022 so với số 0,81 một năm trước đó. Đó là mức thấp nhất trong số các quốc gia thuộc Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD. Tỷ lệ sinh trung bình của tổ chức này vào năm 2020 là 1,59, thấp hơn nhiều so với mức 1,64 ở Hoa Kỳ và 1,33 ở Nhật Bản trong cùng năm. Chính phủ Hàn Quốc đã thất bại trong nỗ lực tăng tỷ lệ sinh dù đã chi hàng tỷ đô la mỗi năm cho các khoản trợ cấp chăm sóc trẻ em. Tính đến năm 2020, Hàn Quốc là nước duy nhất trong số các thành viên OECD có tỷ lệ sinh dưới 1, khiến dân số nước này ngày càng thu hẹp. Kết hôn được xem là điều kiện tiên quyết để tăng tỷ lệ sinh ở Hàn Quốc. Tuy nhiên, tỷ lệ kết hôn ở xứ sở Kim Chi đã giảm mạnh trong bối cảnh chi phí nhà ở và giáo dục tăng cao. Thủ đô Seoul là khu vực có tỷ lệ sinh thấp nhất là 0,59. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.